Nghĩ mình lún đất sẩy chân, thế cùng nàng mới xa gần thở than. Thiếp như con én lạc đàn, phải cung rầy đã sợ làng cây cong. Cùng đường dù tính chữ tòng, biết người biết mặt, biết lòng làm sao. Nửa khi muôn một thế nào, bán hùm buôn sói chắc vào lưng đâu. Dù ai lòng có sở cầu, tâm minh xin quyết với nhau một lời. Chứng minh có đất có trời, bấy giờ vượt bể ra khơi quản gì. Được lời mụ mới ra đi, mách tinh họ bạc tức thì sắm sanh. Một nhà dọn dẹp linh đình, quét sân đặt trác, rửa bình thắp nhang. Bạc sinh quỳ xuống vội vàng, quá lời nguyện hết thành hoàng thổ công. Trước sân lòng đã giải lòng, trong màn làm lễ tơ hồng kết duyên. Thành thân mới rước xuống thuyền, thuận buồm một lá xuôi miền châu thai. Thuyền vừa đổ bến thảnh thơi, bạc sinh lên trước tìm nơi mọi ngày. Cũng nhà hành diện xưa nay, cũng phường bán thịt, cũng tay buôn người. Xem người định giá vừa rồi, mối hàng một đã ra 10 thì buông. Mượn người thuê kiệu rước nàng, bạc đem mặt bạc kiếm đường cho xa. Kiệu hoa đặt trước thềm hoa, bên trong thấy một mụ ra vội vàng, đưa nàng vào lạy gia đường, cũng thần mày trắng, cũng phường lầu xanh. Thoắt trông nàng đã biết tình, chim lồng khôn lẻ cất mình bay cao. Chém cha cái số hoa đào, gỡ ra rồi lại buộc vào như chơi. Nghĩ đời mà ngán cho đời, tài tình chi lắm cho trời đất ghen. Tiếc thay nước đã đánh phèn, mà cho bùng lại dẫn lên mấy lần. Hồng quân với khách hồng quần, đã xoay đến thế còn dần chưa tha. Lỡ từ lạc bước, bước ra, cái thân liệu những từ nhà liệu đi. Đầu xanh đã tội tình gì, má hồng đến quá nữa thì chưa thôi. Biết thân tránh chẳng khỏi trời, cũng liều mặt phấn cho rồi ngày xanh. Lần thâu gió mát trăng thanh, bỗng đâu có khách biên đình sang chơi. Râu hùm hàm én mày ngài, vai 5 tấc rộng, thân 10 thước cao. Đường đường một đấng anh hào, côn quyền hơn sức, lược thao gồm tài. Đội trời đạp đất ở đời, họ Từ tên Hải, vốn người Việt Đông. Giang hồ quen thú dãy vùng, gươm đàn nửa gánh, non sông một chèo. Qua chơi nghe tiếng nàng kiều, tấm lòng nhi nữ cũng siêu anh hùng. Thiếp danh đưa đến lầu hồng, hai bên cùng liếc, hai lòng cùng ưa. Từ rằng tâm phúc tương cờ, phải người trăng gió vật vờ hay sao? Bấy lâu nghe tiếng má đào, mắt xanh chẳng để ai vào, có không? Một đời được mấy anh hùng, bỏ chi cá chậu chim lồng mà chơi. Nàng rằng người dạy quá lời, thân này còn dám xem ai làm thường. Chút riêng chọn đá thử vàng, biết đâu mà gửi can tràng vào đâu. Còn như vào trước ra sau, ai cho kén chọn vàng thau tại mình. Từ rằng, lời nói hữu tình, khiến người lại nhớ câu Bình Nguyên Quân. Lại đây xem lại cho gần, phỏng tin được một vài phần hay không. Thưa rằng, lượng cả bao dông, Tấn Dương được thấy mây rồng có phen. Rộng thương cỏ nội hoa hèn, chút thân bèo bọt dám phiền mai sau. Nghe lời vừa ý gật đầu, cười rằng tri kỷ trước sau mấy người. Khen cho con mắt tinh đời, anh hùng đoán giữa trần ai mới già. Một lời đã biết đến ta, muôn chung nghìn tứ cũng là có nhau. Hai bên ý hợp tâm đầu, khi thân chẳng lọ là cầu mới thân. Ngỏ lời nói với băng nhân, tiền trăm lại cứ nguyên ngân phát hoàng. Buồn riêng sửa chốn thanh nhàn, đặt giường thất bảo dây màn bát tiên. Trai anh hùng, gái thuyền quyên, phỉ nguyền sánh phượng, đẹp duyên cưỡi rồng. Nửa năm hương lửa đương nồng, trượng phu thoát đã động lòng bốn phương. Trong dời trời bể mênh mang, thanh gươm yên ngựa lên đường thẳng dong. Nàng rằng phận gái chữ tòng, chàng đi thiếp cũng một lòng xin đi. Từ rằng tâm phúc tương tri, sao chưa thoát khỏi nữ nhi thường tình. Bao giờ 10 vạn tinh binh, tiếng chiên dậy đất, bóng tinh rợp đường. Làm cho rõ mặt phi thường, bấy giờ ta mới rước nàng nghi gia. Bằng nay 4 bể không nhà, theo càng thêm bận, biết là đi đâu. Đành lòng chờ đó ít lâu, chày chăng là 1 năm sau, vội gì. Quyết lời dứt áo ra đi, gió mây bằng tiện đã lìa dặm khơi. Nàng từ chiếc bóng sông mai, đêm thâu đằng đẵng nhặt cài then mây. Sân rêu chẳng vẽ dấu dày, cỏ cao hơn thước, liễu gầy dài phân. Đói trong muôn dặm tử phần, hồn quê theo ngọn mây tầng xa xa. Xót thay huyên cỗi xuân già, tấm lòng thương nhớ biết là có nguôi. Chốc đà 10 mấy năm trời, còn ra khi đã da mồi tóc sương. Tiếc thay chút nghĩa cũ càng, dẫu lìa ngó ý còn vương tơ lòng. Duyên em dù nối chỉ hồng, may ra khi đã tay bồng tay mang. Tất lòng cố quốc tha hương, đường kia nổi nọ ngổn ngang bời bời. Cánh hồng bay bổng tuyệt vời, đã mòn con mắt phương trời đăm đăm. Đêm ngày luống những âm thầm, lửa binh đâu đã ầm ầm một phương. Ngất trời sát khí mơ màng, đầy sông kình ngạc, chật đường giáp binh. Người quen thuộc, kẻ chung quanh, nhủ nàng hãy tạm lánh mình một nơi. Nàng rằng trước đã hẹn lời, dẫu trong nguy hiểm, dám rời ước xưa. Còn đang dùng vắng ngẩn ngơ, mé ngoài đã thấy bóng cờ tiếng la. Giáp binh kéo đến quanh nhà, đồng thanh cùng gửi, nào là phu nhân. Hai bên 10 vị tướng quân, đặt gươm cởi giáp trước sân khấu đầu. Cung Nga thể nữ nối sau, rằng dân lệnh chỉ rước chầu du quy. Sẵn sàng phượng liễn loan nghi, hoa quan dấp giới hà y rỡ ràng. Dựng cờ nổi trống lên đường, trúc tơ nổi trước, kiệu vàng kéo sau. Hỏa bài tiền lộ rủi mau, Nam Đình nghe động trống chầu đại doanh. Kéo cờ lũy, phát súng thành, từ công ra ngựa thân nghênh cửa ngoài. Rỡ mình lạ vẻ cân đai, hãy còn hàm én, mày ngài như xưa. Cười rằng, cá nước duyên ưa, nhớ lời nói những bao giờ hay không? Anh hùng mới biết anh hùng, rày xem phỏng đã cam lòng ấy chưa? Nàng rằng, chúc phận ngây thơ, cũng may dây cát được nhờ bóng cây. Đến bây giờ mới thấy đây, mà lòng đã chắc những ngày một hai. Cùng nhau trong mặt cả cười, giang tay về chốn trướng mai tự tình. Tiệc bày thưởng tướng khao binh, ầm ầm trống trận rập rình nhạc quân. Dinh hoa bỏ lúc phong trần, chữ tình ngày lại thêm xuân một ngày. Trong quân có lúc vui vầy, thông dong mới kể sự ngày hàng di. Khi vô tích, khi lâm tri, nơi thì lừa đảo, nơi thì xót thương. Tấm thân rầy đã nhẹ nhàng, chút còn ân oán đôi đường chưa xong. Từ công nghe nói thủy chung, bất bình nổi trận đùng đùng sấm giang. Nghiêm quân tuyển tướng sẵn sàng, dưới cờ một lệnh vội vàng rủi sao. Ba quân chỉ ngọn cờ đào, đạo ra vô tích, đạo vào lâm tri. Mấy người phụ bạc xưa kia, chiếu danh tầm nã, bắt về hỏi tra. Lại sai lệnh tiễn truyền qua, giữ vàng họ thúc một nhà cho yên. Mụ quản gia, giải giác duyên, cũng sai lệnh tiễn đem tin rước mời. Thệ sư kể hết mọi lời, lòng lòng cùng giận, người người chấp uy. Đạo trời báo phục chỉnh ghê, chia đi mọi ngã, bắt về đầy nơi. Quân trung gươm lớn giáo dài, vệ trong thị lập, cơ ngoài sông phi. Sẵn sàng tề chỉnh uy nghi, bát đồng chật đất, tinh kỳ rợp sân. Trướng hầm mở giữa trung quân, từ công sánh với phu nhân cùng ngồi. Tiên nghiêm trống chữa dứt hồi, điểm danh trước dẫn trực ngoài cửa viên. Từ rằng ân oán hai bên, mặt nàng xử quyết, báo đền cho minh. Nàng rằng muôn cậy uy linh, hãy xin báo đáp ân tình cho phu. Báo ân rồi sẽ trả thù. từ rằng việc ấy phó cho mặt nàng. Cho gươm mời đến thúc lan, mặt như chàm đổ, mình giường vẽ rung. Nàng rằng, nghĩa trọng nghìn non, lâm tri người cũ, chàng còn nhớ không? Sâm thương chẳng vẹn chữ tòng, tại ai há dám phụ lòng cố nhân? Gấm trăm cuốn, bạc nghìn cân, tạ lòng dễ xứng, báo ân gọi là. Vợ chàng quỷ quái tinh ma, phen này kẻ cắp bà già gặp nhau. Kiến bò miệng chén chưa lâu, mưu sâu cũng trả nghĩa sâu cho vừa. Thúc sinh trong mặt bấy giờ, mồ hôi chàng đã như mưa ướt đầm. Lòng riêng mừng sợ khôn cầm, sợ thay mà lại mừng thầm cho ai. Mụ già, sư trưởng thứ hai, thoắt đưa đến trước, vội mời lên trên. Dắt tay mở mặt cho nhìn, hoa nô kia với trạc tuyền cũng tôi. Nhớ khi lỡ bước sẩy vời, non vàng chưa dễ đền bồi tấm thương. Nghìn vàng gọi chút lễ thường, mà lòng phiếu mẫu mấy vàng cho cân. Hai người trong mặt tần ngần, nửa phần khiếp sợ, nửa phần mừng vui. Nàng rằng, xin hãy rốn ngồi, xem cho rõ mặt, biết tôi báo thù. Kiếp truyền chư tướng hiến phù, lại đem các tích phạm đồ hậu tra. Dưới cờ gươm tuốt nắp ra, chính danh thủ phạm tên là Hoạn Thư. Thoắt trông nàng đã chào thưa, tiểu thư cũng có bây giờ đến đây. Đàn bà dễ có mấy tay, đời xưa mấy mặt, đời này mấy gan. Dễ dàng là thói hồng nhan, càng cay nghiệt lắm, càng oan trái nhiều. Hoạn Thư hồn lạc phách siêu, khấu đầu dưới trướng, liệu điều kêu ca. Rằng tôi chúc phận đàn bà, ghen tuông thì cũng người ta thường tình. Nghĩ cho khi các viết kinh, với khi khỏi cửa dứt tình chẳng theo. Lòng riêng, riêng những kính yêu, chồng chung chưa dễ ai chiều cho ai. Trót đà gây việc chông gai, còn nhờ lượng bể thương bài nào chăng. Khen cho thật đã nên rằng, khôn ngoan đến mực, nói năng phải lời. Tha ra thì cũng may đời, làm ra thì cũng là người nhỏ nhen. Đã lòng tri quá thì nên, truyền quân lệnh xuống trướng tiền tha ngay. Tạ lòng lạy trước sân mây, cửa viên lại dắt một giây dẫn vào. Nàng rằng, lồng lộng trời cao, hại nhân, nhân hại, sự nào tại ta. Trước là bạc hạnh bạc bà, bên là Ưng Khuyển, bên là Sở Khanh. Tú bà với Mã Giám Sinh, các tên tội ấy đáng tình còn sao. Lệnh quân truyền xuống nội đao, thề sao thì lại cứ sao gia hình. Máu rơi thịt nát tan tành, ai ai trông thấy hồn kinh phách rời. Cho hay muôn sự tại trời, phụ người chẳng bỏ khi người phụ ta. Mấy người bạc ác tinh ma, mình làm mình chịu, kêu mà ai thương. Ba quân đông mặt pháp trường, thanh thiên bạch nhật rõ ràng cho coi.